Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Khoai tây chiên cách mới. Cho khoai tây vô, nó nổi lên, giống bong bóng luôn, nhìn đẹp ghê chưa? Cách làm thì rất là đơn giản và dễ làm. Khoai tây chiên, mình chiên cái cách này các bé nó thích lắm luôn. Vàng giòn rụm. Nếu cô chú, anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn vào bếp thực hiện cách làm. Ở đây mình có 3 củ khoai tây, 400g. Bây giờ mình sẽ bào cái phần vỏ khoai tây nha. Khoai tây chiên mình làm cái cách này nó rất là đơn giản và dễ dàng. Mình chiên xong mình để bên ngoài một ngày luôn mà nó vẫn còn giòn rụm luôn. Mình sẽ cắt mỏng cái phần khoai tây này ra rồi mình đi hấp. Nếu không thì cô chú anh chị em mình luộc luôn cái phần khoai này luôn. Nhưng mình luộc thì nó sẽ không ngon bằng mình hấp nha. Mình cho khoai tây vô sửng mình hấp khoảng 10 phút là cái phần khoai này nó chín. Anh chị em mình cán mỏng ra để mình hấp cho khoai nhanh chín. Giờ mình đậy nắp lại, mình hấp 10 phút nha. Khoai mình hấp được 10 phút rồi. Giờ mình sẽ lấy cái phần khoai này ra. Mình sẽ cho cái khoai tây này vô trong cái cối xay sinh tố luôn. Nếu anh chị em mình không có cối xay mình có thể tán nhuyễn cái phần khoai này cũng được nha. Tiếp theo, Việt Nguyễn sử dụng 300ml nước cốt dừa. Anh chị em mình không có nước cốt dừa, mình cũng có thể thế vào là sữa tươi cũng được luôn. Bây giờ mình sẽ xay cái khoai tây này khoảng 5 phút để cho cái phần khoai nó mịn Sau 5 phút khoai nó mịn rồi. Giờ mình sẽ lấy ra khỏi cối luôn. Mình cho khoai tây vô một cái tô lớn hoặc là mình sử dụng cái thau Tiếp theo, mình cho vô đây 50g đường cát vàng. Nếu mình không có đường cát vàng thì mình sử dụng đường cát trắng cũng được. Nhưng mà đường cát vàng nó đẹp hơn. Mình cho vô đây 1/3 muỗng cà phê muối cho nó đậm đà. Tiếp theo, mình sử dụng 100g bột gạo và 100g bột mì. Anh chị em mình đông vô cái chén như vậy nè, nó sẽ dễ hơn, mình khỏi có cân. Mình đông ngang cái chén bột như vậy nè, là nó 100g. Việt Nguyễn có cho thêm vô 5g men nở nữa. Bấm máy mà sao nó không ăn luôn, không có để ý. Đến khi xong rồi nó nhìn lại là sao sót cái phần men này. Cô chú anh chị em mình cho vô 5g men. Men này mình mua những cái tiệm nguyên liệu làm bánh Nếu anh chị em mình không có men lát Việt Nguyễn chia sẻ sau. Giờ mình khuấy lên, cho bột, khoai tây và nước cốt dừa cho nó quyện vào với nhau. Mình tránh không có để cho nó bị ốc trâu nha. Nó bị ốc trâu lát nữa mình ăn cái bánh nó không có ngon mà nó cũng dễ đau bụng nữa. Bột mình trộn đều hết rồi. Anh chị em mình dùng cái sạn nhựa kéo hết xuống cho cái bột nó đều. Và cái phần bột như thế này là nó vừa. Nếu mà nó lỏng quá lát cái bánh của mình nó không có giòn lâu, mà nó đặc quá thì cái bánh nó cứng. Như thế này là vừa rồi. Giờ mình sẽ để cái bột này nó nghỉ 20 phút. Mình đậy nắp lại. Trong lúc mình chờ bột mình làm việc khác. Mình cho vô đây 1 muỗng canh bơ Tường An. Tiếp theo 50g đường. Mình dùng đường cát vàng mình làm nó sẽ nhanh hơn. Một tí xíu muối cho nó đậm đà. Và 1 muỗng cà phê giấm để khi mình nấu lên cái phần đường này nó không có bị lại đường. Anh chị em mình để lửa dưới trung bình thôi. Mình nấu cho cái phần đường này nó tan ra hết. Nếu anh chị em mình không có đường cát vàng thì mình dùng đường cát trắng. Mà mình phải thắng cái đường này cho nó ra cái màu caramel. Miễn sao nó màu vàng như thế này là được nha. Còn ở đây Việt Nguyễn sử dụng đường cát vàng cho nên khi mình nấu lên cái đường nó tan hết là mình tắt bếp luôn. Trong nước đường nó có giấm nên nó không có bị lại đường. Giờ đường nó sôi rồi, mình tắt bếp luôn. Tiếp theo, mình dùng 50g mè. Mình cho vô chảo mình rang. Anh chị em mình để lửa trung bình thôi. Mình rang khoảng 5 phút là cái phần mè này nó sẽ vàng. Nếu anh chị em mình không thích dùng mè
thì mình dùng đậu phộng cũng được. Tuy nhiên là cái món khoai tây này mình dùng mè á, thì nó sẽ ngon và đẹp hơn. Bột ở đây á, mình để lố qua 30 phút. Do có bạn kiếm nên cái bột nó bị lố giờ, nhưng mà không sao hết nha. Tiếp theo, mình sẽ sử dụng một ít giấm. Khi mình chiên á, mình cho một ít giấm vô á, cái bột nó rất là giòn. Nếu anh chị em mình không có men á, thì mình sẽ cho cái phần giấm này nè, vô luôn ngay cái lúc đầu mình trộn bột á. Xong rồi cái phần bột này nè, rồi mình sẽ ủ cái bột á, khoảng 1 tiếng, thì cái bột nó nổi lên, và cũng chiên lên, nó cũng phồng lên, giống như là Việt Nguyễn làm vậy đó. Nhưng mà mình làm liền á, cho nên là mình cho men vô cho nó nhanh. Cái bột ở đây á, trộn lên mình thấy như vậy là vừa rồi. Nếu anh chị em mình cho lỏng hơn á, thì cái khoai tây mình chiên á, nó giòn không có được lâu. Bột như vậy là vừa rồi, mình chiên lên giòn rất là lâu. Mà mình cũng đừng để đặc quá nó bị cứng. Khoai tây mình chiên dầu nhiều một chút, nếu mà ít quá đó, cái khoai chiên nó không có đẹp. Anh chị em mình lấy đôi đũa nào mình cho vô, mình thấy nó sôi rồi á, mình sẽ để lửa trung bình thôi. Mình chiên khoai này mình để lửa trung bình thôi. Giờ anh chị em mình lấy một cái giá lỗ nè, những cái lỗ nó hơi to một chút á. Mình cho vô đây 200 ml bột khoai tây. Mình cho vô xong nè, cái khoai tây nó tự lọt xuống luôn, rất là dễ. Giờ mình lấy thêm cái giá nữa, mình khuấy nè, để cho bột khoai tây nó rớt xuống. Nó giống như là cái bánh lọt vậy đó. Khoai tây chiên mình chiên cách này nè, rất là dễ làm luôn. Mà cái khoai á, khi mình chiên lên xong á, mình ăn nó giòn rụm luôn. Đặc biệt là nó không có bị ngấm dầu nha. Mình cứ để lửa trung bình thôi, mình chiên từ từ vậy đó. Khi mình cho cái bột khoai tây vô á, nó hay bị kết dính lại một chút. Anh chị em mình lấy đôi đũa nè, khuấy lên cho nó rời ra. Cách này lát nữa mình làm xong á, khoai nó rời ra từng hạt ngon lắm. Mình chiên khoảng 7 phút á, là phần khoai này nó vàng. Ở đây nó cũng gần vàng rồi. Mình canh nha, mình đừng có rời khỏi cái bếp, lỡ nó vàng quá đó, mình trở tay không kịp. Khoai tây ở đây mình chiên được 7 phút rồi. Anh chị em mình thấy nó vàng rồi đó, giờ mình vớt ra luôn. Do cái khoai tây mình có nước cốt dừa á, nên khi mình chiên á, nó rất là thơm luôn. Nếu cái chảo dầu mình lớn á, là mình chiên nhiều. Còn ở đây cái chảo dầu nhỏ nè, Việt Nguyễn mỗi lần chiên có 200 ml thôi. Tức là khoảng một chén cơm á. Mình lấy một chén bột khoai tây á, là tương đương khoảng 200 ml. Cho vô mâm nè, cô chú anh chị mình nghe không? Giòn rụm luôn. Thích ghê chưa? Giờ mình sẽ chiên cho hết cái số bột khoai tây còn lại nha. Nếu anh chị em mình chưa quen thao tác á, thì mình xem. Còn nếu quen rồi á, thì mình sẽ cho qua khúc này. Cho bột khoai tây vô tới đâu, nó nổi lên tới đó. Nhìn dễ cưng ghê chưa? Món này á, các bé là nó thích lắm luôn. Cho khoai tây vô cái mâm mà nó nổ giòn tan như pháo vậy á. Quá trời thích luôn. Cho tới đâu là giòn tan tới đó luôn. Cái nước đường với bơ hồi nãy mình thắng lên đó, giờ anh chị em mình cho nó vô trong cái khoai này luôn. Mình rưới vô hết luôn. Mình có rưới cái nước đường này vô á, cái khoai nó cũng không có bị mềm. Giờ mình trộn lên,
Giờ mình trộn lên để cho đường và khoai nó quyện vào với nhau. Lát nữa mình ăn cho nó ngon. Hấp dẫn ghê chưa? Quá trời là thơm luôn nha. Thơm nước mũi luôn. Giờ mình cho hết cái mè rang vô. Cho vô mè rang nè, nó dậy mùi lên. Thơm bát ngát bạc ngàn luôn. Quá chừng là ngon. Ngon ghê chưa? Hấp dẫn nha. Khoai tây mà mình chiên cách này nè là các bé nó mê lắm luôn á. Giờ nguyên cái đội quân ở dưới lầu á, nó đang chờ Việt Nguyễn cầm xuống với cái mâm khoai tây cho nó nè. Nhưng mà ở đây là phải ăn trước rồi mới cầm xuống cho tụi nó chứ. Việt Nguyễn mời cô chú cùng anh chị em mình dùng món khoai tây nha. Để coi nó giòn đến đâu nha. Giòn rụm luôn. Rất là vừa ăn, nó vừa ngọt, nó hơi có vị mặn mặn á, từ cái phần bơ. Mè á, thì nó rất là thơm, khoai tây thì giòn. Món này là quá chừng hấp dẫn luôn rồi. Và khoai tây chiên theo cách mới, Việt Nguyễn chia sẻ hôm nay đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau.